Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Em Forex. Thì đây là kênh thông tin của mình sẽ giúp chia sẻ những cái thông tin, những cái kinh nghiệm và cũng như cái nhận định của mình về thị trường Forex, giúp cho những cái trader mới, những trader ở Việt Nam để có cái khả năng tiếp cận thị trường một cách nó dễ dàng hơn và một cách hiệu quả hơn, vào lệnh chính xác hơn, vào lệnh hiệu quả hơn và khắc phục những cái vấn đề mà nội tại hiện các bạn đang gặp phải. Thì mình rất hy vọng sẽ giúp được cho các bạn rất nhiều trên cái kênh YouTube này của mình. Thì cái chủ đề ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người đó là 6 cái cách để chúng ta kiểm soát tâm lý giao dịch khi chúng ta là một Forex trader. Tức là cái vấn đề này thực ra nó không phải là vấn đề mới, nhưng mà nó là một cái vấn đề rất khó để thực hiện đối với những cái bạn trader mới trên thị trường này. Và mình thấy những cái vấn đề này nó thường hay bị đánh giá nhẹ và hay bị bỏ qua. Còn đối với những cái người trader cũ và những người trader chuyên nghiệp thì vấn đề này nó là những cái vấn đề mà rất là quan trọng mà được mọi người đặt lên rất là cao, thậm chí cao hơn tất cả so với những cái như là phân tích kỹ thuật này, rồi những cái là trải nghiệm của mọi người. Thì cái việc mà quản lý cảm xúc và quản lý tâm lý là một cái mà mình nghĩ mọi người nên phải rèn luyện. Tại sao? Bởi vì cũng giống như mọi người thì mình cũng đã từng là những cái forex trader mà những cái ngày mà mình mới bắt đầu vào thị trường ấy, thì lúc nào mình cũng rất là cần mẫn để mình vào lệnh rồi mình cóp nhặt từng đô một để cái lệnh lãi đó, lãi 1 đô, lãi 2 đô, lãi 3 đô. Sau khi có lãi xong thì tất nhiên rất là vui, nhưng mà có rất nhiều trường hợp là sau khi lãi xong thì giá nó lại bay tiếp chẳng hạn, hoặc là mình đặt cái lệnh bán xong thì giá nó lại tụt xuống tiếp. Thì đáng nhẽ là mình phải được lãi 10 đô, 20 đô, nhưng mà thực ra mình chỉ lãi 1 đô, 2 đô thôi. Còn cũng có rất nhiều trường hợp là cả một tuần kiếm được như vậy, thì xong chỉ sang cái đến tuần sau là mình đánh mất toàn bộ những cái số tiền mình kiếm được ở trong tuần trước. Và còn rất nhiều những cái trường hợp khác, ví dụ như là chúng ta bị lỗ rất là nhiều này, chúng ta cứ phải lúc nào cũng phải dán mắt nhìn vào màn hình mà không có bất cứ một cái thời gian nào làm một cái công việc khác, không có thời gian cho gia đình, không có thời gian cho người yêu, không có thời gian cho con cái, lúc nào chỉ dán mắt vào màn hình thôi. Và những cái lần mất vốn của mình như những cái gì mình đã trải nghiệm qua là lúc đầu mất 1 đô, 2 đô, xong không hiểu sao cái lệnh đó nó mất lên rất là nhiều, 5 đô, 10 đô rồi, 20 đô, 30 đô rồi. Đến lúc cái tài khoản nó bị cháy liên tục, hết tài khoản này đến tài khoản khác. Và xong đến một cái thời điểm mình nhận ra rằng là cái hệ thống giao dịch của mình nó đã khá là ok rồi, thì chỉ có một cái mà mình cần phải kiểm soát và cần phải tinh chỉnh nữa thôi, đó là cái tâm lý và cái kiểm soát cảm xúc của mình khi giao dịch. Và mình luôn nói với những cái bạn mới rằng là những cái chuyện này chúng ta cần phải làm. Và trong cái bài học ngày hôm nay và trong những cái chia sẻ ngày hôm nay của mình sẽ có những cái chia sẻ để giúp cho bạn làm sao kiểm soát các bạn cái tâm lý giao dịch một cách nó tốt hơn thông qua 6 cái điều mà mình đã liệt kê ở dưới đây. Thì ở đây mình đã có liệt kê ra 6 cái nội dung này cho các bạn để các bạn có thể tiện theo dõi. Những cái nội dung ở đây 1, 2, 3, 4, 5 và 6. Thì để bắt đầu chúng ta sẽ đi vào cái nội dung đầu tiên, đó là ngừng giao dịch khi mà chúng ta gặp những cái lệnh thua liên tiếp. Bởi vì chúng ta phải biết là cái Forex này thì dù sao nó vẫn là một cái cuộc chơi của xác suất. Thì nếu mà cái hệ thống giao dịch của bạn có hoàn hảo đến đâu, ví dụ một cái hệ thống rất là tuyệt vời, nếu mà cái tỷ lệ thắng của nó là 80-20, tức là bạn đánh 100 lệnh thì 80 lệnh bạn sẽ thắng và 20 lệnh bạn sẽ thua. Nhưng cái vấn đề ở đây nó sẽ xảy ra rằng là 20 cái lệnh thua đó chúng ta sẽ không biết nó xảy ra lúc nào và nó xảy ra tại thời điểm nào. Thì rất có thể là 20 cái lệnh thua đó nó sẽ xảy ra liên tiếp, đúng không ạ? Hoặc là 10 cái lệnh nó sẽ xảy ra liên tiếp và 10 cái lệnh sau một vài cái lệnh thắng lại xảy ra liên tiếp. Thì lúc ấy bạn sẽ đặt câu hỏi là có phải là bạn đang đen quá không khi mà 10 cái lệnh đó nó xảy ra liên tiếp, hay là do một cái vấn đề gì đó khác, hay là do thị trường, hay là do nọ do kia, rồi do những cái vấn đề khác của mình không thể nào mình giải thích được. Nhưng mà tựu chung lại thì những cái vấn đề này nó sẽ dẫn đến một cái trạng thái cảm xúc rất là tiêu cực, đó là gọi là gì nhỉ? Tức là cái tâm lý ăn thua và cay cú với thị trường ấy. Và lúc đấy cái lý trí của bạn nó không còn đủ nữa để bạn đưa ra một cái quyết định sáng suốt để khi mà bạn vào lệnh. Đó là vào 1 lệnh thua, 2 lệnh thua, ok thì không sao, chúng ta bảo đấy là chúng ta đen. Sau 3, 4 lệnh, 5, 6, 7, 8 lệnh thua liên tiếp chẳng hạn, thì cái tâm lý lúc đó nó sẽ cực kỳ nó căng thẳng luôn. Mà hơn nữa là sau
những cái lệnh thua ban đầu ấy, chúng ta sẽ càng muốn là phải có những cái lệnh sau đánh to hơn để gỡ lại những cái lệnh đầu, đánh gấp thép gỡ lại những cái lệnh đầu. Hoặc là những cái lệnh sau mà nó chưa vào một cái entry tốt, một cái setup tốt, nhưng mà mọi người vẫn cố gắng để vào cái lệnh đấy với một cái hy vọng là sau khi mình vào lệnh thì cái lệnh nó sẽ xanh và mình sẽ thắng cái lệnh đó. Thì đó là một cái cảm xúc rất là tiêu cực mà nó rất là khó để triệt tiêu, mà mình biết rất là nhiều bạn bị gặp phải những cái tình huống này. Bởi vì mình đã trải qua những cái chuyện đó rồi, và mình có đào tạo rồi, có dạy cho những bạn khác, thì mình cũng gặp được những câu hỏi tương tự, đó là em vào lệnh xong cái lệnh đó nó thua, thế xong em lại đánh theo cái lệnh nữa, đánh lại. Thì sau khi đánh những cái lệnh như thế thì đáng lẽ lúc đầu mình chỉ thua một lệnh, hai lệnh thôi, nhưng mà tại vì mình cứ vào lệnh liên tục thì vô hình chung lại làm cho cái lệnh thua của mình nó thành một cái chuỗi là 8 lệnh, 9 lệnh, 10 lệnh thua cơ, chứ không phải 1-2 lệnh nữa. Và sau khi càng thua thì cái cảm xúc của bạn nó sẽ càng tiêu cực, và mình sẽ càng, ý là nó sẽ không có giúp cho mình đưa ra những cái quyết định tốt, những cái xử lý tốt. Thì đây là những cái lúc mà bạn cần xem lại cái clip này của mình và cần ghi nhớ lại những cái gì mình đã nói ngày hôm nay. Tức là nếu những cái lệnh của bạn nó là một cái chuỗi thua liên tục thì mình nghĩ là nên tạm nghỉ cho ngày hôm đó. Thứ nhất là để giải tỏa cảm xúc của bạn, và thứ hai nữa là để đợi thị trường, hoặc là đợi cái đồ thị ấy, nó chuyển sang một cái trạng thái khác, chuyển sang một cái tình huống khác, thì lúc đó mình nhảy vào mình xem lại, hoặc là mình sẽ viết ra một cái nhận xét, cái nhật ký giao dịch của mình là tại sao này mình lại thua nhiều thế, và mình sẽ có cái bài học cho tương lai. Thì thay vì là mình cứ cố gắng mình vào lệnh tiếp tục, thì chắc chắn là những cái lệnh đó mình vào thì mình sẽ, cái khả năng nó bị thua lỗ nó sẽ nhiều hơn rất là nhiều so với cái thời điểm bình thường. Cũng giống như bạn tức giận ấy, là khi bạn tức giận mà bạn đưa ra một quyết định gì đó thì chắc chắn cái quyết định nó sẽ không phải là một quyết định sáng suốt rồi, đúng không ạ? Đây mình có ghi lại cho các bạn là giao dịch Forex là cuộc chơi của xác suất này, và thị trường luôn có những thời điểm khác nhau. Nếu mà ở một cái thời điểm nào đó cái điều kiện của thị trường nó không còn phù hợp với cái hệ thống giao dịch của bạn nữa, thì đó, như mình nói là bạn nên nghỉ. Thứ nhất là để duy trì cảm xúc tích cực của bạn, và thứ hai nữa là có thời gian để xây dựng và đánh giá lại cái hệ thống giao dịch của mình, và có cần thay đổi hoặc có cần tinh chỉnh gì không. Đó, đúng ạ. Đó là cái vấn đề thứ nhất. Thì sang đến cái vấn đề thứ hai là đó là cái trường hợp nó ngược lại của cái vấn đề thứ nhất, đó là khi bạn có những cái chuỗi lệnh nó thắng liên tục thì nó sẽ có rất nhiều câu hỏi nó đem đến với bạn, và nó sẽ đem đến cho bạn một cái cảm giác rất là tự mãn, đó là cái hệ thống giao dịch của bạn đó là có 1 không 2, và không ai có thể chiến thắng bạn được, kể cả thị trường nó dù xấu dù đẹp như nào thì bạn sẽ vẫn luôn là bạn chiến thắng. Nhưng mà thực sự nó không phải là như vậy. Hoặc là cái tư tưởng thứ hai của bạn đó là bạn vào cái dây đỏ, hoặc là bạn đang rất là may mắn, thì đã may mắn rồi thì cứ đánh nữa đi, thì chắc chắn là mình sẽ may mắn. Thì đó là cái thời điểm mà mình nên tạm dừng lại một chút để mình nghỉ ngơi một chút để chúng ta có thể nhìn lại được những cái gì chúng ta đã trải qua, đó là do may mắn hay là do cái hệ thống giao dịch của chúng ta rất là tốt. Thì đối với những cái trường hợp mà chúng ta rất là hưng phấn như vậy đó, thì cái tâm lý của chúng ta là đánh cái lệnh thứ nhất chúng ta ăn, xong đánh cái lệnh thứ hai chúng ta ăn, thì nó lại nảy sinh ra một cái tâm lý là biết thế tại sao chúng ta không đánh những cái lệnh nó to hơn, những cái lệnh về cái khối lượng giao dịch nó to hơn, đúng không ạ? Thì những cái lệnh đầu rõ ràng mình ăn nhưng mình chỉ ăn 1 đô, 2 đô thôi, thì những cái lệnh thứ 3, thứ 4, thứ 5 gì đó thì mình lại muốn nó ăn lên thành 5 đô, 6 đô. Thì sau khi ăn được 5 đô, 6 đô thì mình lại muốn lên thành 10 đô, 20 đô. Thì đó là cái lúc mà cái vấn đề tâm lý nó xảy ra, và cái thị trường nó bắt đầu nó quay trở lại, nó bẻ ngược lại những cái phân tích tâm lý của bạn. Đó là vào những cái lệnh khối lượng giao dịch to thì lập tức các bạn sẽ gần như là bạn sẽ bị lỗ. Đấy là cái trải nghiệm mình đã trải qua, không phải của riêng mình, và đối với những cái trader khác là rất nhiều cái trường hợp nó bị thế. Là đôi đầu đánh những cái lệnh nhỏ, mình biết rất nhiều người đánh những cái lệnh nhỏ 1 đô, 2 đô không sao, và ăn thông 5 lệnh, 10 lệnh liên tục. Nhưng đến khi đánh những cái lệnh to, đánh những cái lệnh mà đáng lẽ nó phải ăn được 50 đô, 100 đô, 200 đô gì đó, thì lập tức là họ sẽ lại thua. Mà mọi người không có biết cái cảm giác mà chúng ta đang thắng liên tục, như là kiểu chúng ta đang đứng ở trên cái đỉnh vinh quang ấy, và tự nhiên chúng ta bị thua một cái lệnh mà không phải thua cái lệnh nhỏ, mà nó thua cái lệnh to, thì nó lại rất là khó chịu như thế nào. Và đến lúc đấy chúng ta lại muốn gỡ lại những cái lệnh to đó. Gỡ lại thì bằng cách là một là tăng số lượng giao dịch, và hai là tăng khối lượng giao dịch. Và lập tức đánh chúng ta đang từ cái cảm xúc rất là tích cực và những cái tâm lý rất là thoải mái vì chúng ta đang thắng mà, thì chúng ta lại bị thua, đúng không ạ?
Còn một cái nữa mình muốn nói cho mọi người đó là lúc mà chúng ta thắng ấy, thì chúng ta luôn có cái tâm lý là chúng ta sẽ đánh bằng cái tiền lời và chúng ta sẽ không có tiếc nữa. Tức là mất cái tiền lời thì coi như vốn chúng ta vẫn còn mà. Tiền lời chúng ta chỉ gọi là mất ít đi hoặc là chúng ta không còn lời thôi. Thế nên cái tâm lý nó sẽ không còn được kỷ luật nữa. Thay vì phải đợi đến đúng cái điểm đẹp chúng ta vào thì có thể bảo tặc lưỡi chúng ta bảo vào đi, thì nếu mà thua cái lệnh này thì chúng ta vẫn còn gốc mà, chúng ta chưa mất một gốc. Đó là một cái điều mà rất là đáng sợ và rất là nên tránh ở cái thị trường này, là luôn nhớ đừng bao giờ để tâm lý cảm xúc của mình quá hưng phấn sau một cái chuỗi lệnh thắng liên tục. Đó. Đây, tất cả những cái này mình đều có nốt lại và mình nghĩ là nếu mọi người cần, mọi người có thể chép ra giấy chẳng hạn, dán lên trên màn hình hoặc là chụp lại màn hình cái hình này để lúc cần chúng ta để tham khảo lại. Bởi vì nói ở đây mọi người nghe có thể nó rất đơn giản và nó rất là thừa, nhưng mà thực sự là những cái điều này nó không có dễ làm đâu và nó rất là khó làm. Cái thứ ba nữa, cái vấn đề thứ ba nữa là mọi người cần phải nói là chúng ta không thể thực hiện, không nên, đối với những cái bạn mới chúng ta không nên thực hiện khi cái thị trường nó không thuận lợi. Tức là những cái khi thị trường mà nó có những cái biến động rất là mạnh, cái biến động rất là mạnh, cái biên độ dao động nó rất là mạnh, thì chúng ta không nên tham gia giao dịch với thị trường này khi chúng ta không kinh nghiệm. Bởi vì sao? Ở đây là một cái ví dụ cho các bạn, đấy là cái đồng bảng Anh trên đồng đô mà nó xảy ra vào ngày 23 tháng 6 2016. Khi mà nó thực hiện cái Brexit đó, thì tất cả mọi người đều biết cái việc này nó ảnh hưởng như nào đến cái thị trường Forex. Thì chúng ta có thể nhìn lại ở đây. Đó là cuộc trưng cầu dân Ý về việc nước Anh rời khỏi Liên minh châu Âu. Thì một cái nến ngày nó như thế này. Giá trị giao dịch, không phải giá trị giao dịch mà biên độ dao động của nó là 1790 pip, hơn 1000 pip trong một ngày. Thì liệu các bạn sẽ đánh như thế nào? Nếu mà mọi người là những người may mắn thì mình nghĩ là mọi người nên ăn được đúng những cái sóng đó. Nhưng mà nếu mà những cái người trader mới mà thấy giá nó giật lên giật xuống như vậy thì mình chắc chắn là mọi người sẽ không đủ tâm lý để xử lý cái lệnh đó đâu. Nó rất là kinh khủng trong những cái chuỗi ngày như vậy. Hoặc là cái ngày bầu cử tổng thống Mỹ cũng 2016, mọi người có thể xem cái diễn biến giá, giá tăng mạnh sau tin đó, đúng không ạ? Tăng mạnh, đúng không ạ? Thì ai cũng sẽ rất là lạc quan, những người mới người ta rất là lạc quan giá tăng mạnh thì nó sẽ vào một cái chu kỳ tăng uptrend, đúng không ạ? Nhưng mà thực tế mọi người có thể nhìn là giảm mạnh liên tục cho đến gần cuối năm. Nếu mà bạn là những cái người giao dịch mới và những cái người giao dịch mới như vậy chọn cách đánh nó chưa có hợp lý thì chắc chắn trong cái trường hợp này mình nghĩ là phải đến 90% các bạn sẽ fail, còn 10% còn lại là do may mắn và chúng ta thoát được cái sóng này thôi. Tuy nhiên đó chỉ là thoát được thôi nhá, chứ chúng ta không phải là kiếm lời được trên những cái thị trường nó biến động mạnh như thế này. Nó sẽ rất là rủi ro mà cái tài khoản của bạn nó chỉ cháy có thể sau một ngày thôi. Thì mọi người phải nghĩ là toàn bộ những cái tiền mà mọi người tích góp được, rồi cái tiền mà chúng ta kiếm được từ những cái lệnh lời trước ấy, thì chúng ta phải giữ cho nó thật chặt vào. Chúng ta đừng để nó bị mất, đối với những cái tình huống mà nó rất là, ý là nó rất là không đáng có như thế này. Một cái thị trường nó biến động rất là mạnh thì nó sẽ không phù hợp cho những cái người trader nhỏ tuổi, những cái người trader ít kinh nghiệm. Thì mình nghĩ nên tạm nghỉ. Và thậm chí cả những người trader nhiều kinh nghiệm, rất nhiều người trader nhiều kinh nghiệm và họ cũng né ra, họ không đánh những cái lúc mà có tin. Đó là sự thực là như thế. Chứ mọi người đừng nghĩ là cái biên độ dao động mọi người dài như thế, bởi vì cái chart này nó đã diễn ra rồi. Thế là mọi người nhìn vào mọi người sẽ biết là đây rõ ràng trước đấy nó một cái trend tăng rồi, thì rõ ràng đến ngày hôm đó nó sẽ phải tăng, đúng không ạ? Đây nó là một cái trend tăng rồi thì đến ngày hôm đó nó sẽ phải tăng. Ok, nhưng đến đây là một cái trend giảm, nhưng mà đến ngày hôm đó nó lại tăng thì mọi người làm nào? Cái lệnh sell đấy mọi người có cắt lỗ không, phải mọi người lại gồng? Mà nếu mà gồng từ đâu đó đến đây thì kể cả gồng từ đây trở lên đi thì cái tài khoản đấy mình nghĩ chắc chắn cũng vẫn cháy thôi. Đó, cái điều thực sự là như vậy. Ở đây mình lại có cái nốt nữa cho các bạn, đó là những thời điểm bạn cảm thấy khó khăn trong việc nhìn ra xu hướng thị trường, hay những thời điểm có sự kiện tin tức tài chính lớn thì hãy chờ nó lắng xuống và chúng ta sẽ vào lệnh sau thì nó không muộn. Và cái điều mình muốn nói ở đây là đó là khó quá thì bỏ qua, bởi vì thà chúng ta mất đi cơ hội chúng ta kiếm được lợi nhuận đó còn hơn là chúng ta bị mất đi cái số tiền mà chúng ta đang có, đúng không ạ?
những cái gì chúng ta chưa có thì nó chưa phải là tiền của chúng ta. Nhưng mà nếu mà chúng ta mất những cái gì chúng ta đã có thì thực sự là chúng ta đang mất tiền của mình. Đó. Cái thứ tư mà mọi người hay gặp đó là cái việc mà vào lệnh xong là chúng ta cứ liên tục chúng ta theo dõi màn hình. Bởi vì đây là một cái tâm lý rất đơn giản của con người thôi, là chúng ta làm một cái việc gì đó thì chúng ta sẽ muốn đi theo nó, follow nó dần là để xem cái kết quả nó như thế nào. Nhưng mà ở một cái khía cạnh khác thì nó sẽ làm cho cái lệnh đó của bạn nó trở nên không có chính xác nữa, và nó sẽ làm cho chúng ta đưa ra những quyết định không cần thiết. Ví dụ như là bạn nhìn vào cái chart liên tục, mà nếu mà bình thường ấy, nếu mà những ai nhìn vào những cái chart liên tục thì người ta sẽ rất ít khi để những cái chart 4 giờ hoặc cái chart 1 giờ, mà người ta sẽ để những cái chart như 5M, 15M hoặc 30M. Mà những cái chart đó thì nó biến động lên xuống nó cái số thực tế thì nó không nhiều, nhưng cái số phần trăm thì có thể nó sẽ làm cho các bạn hơi khiếp hồn khi nó cứ dần lên dần xuống. Thì đó sẽ là cái vấn đề đầu tiên mà bạn sẽ bị ảnh hưởng. Đó là mặc dù sau khi vào lệnh bạn đã đặt stop loss và đặt take profit rồi, nhưng mà bạn cứ nhìn giá nó chạy lên chạy xuống đó, thì có thể bạn sốt ruột là bạn sẽ nghĩ là mình sẽ thấy giá nó hơi tụt xuống một tí, mình sẽ take profit. Còn thấy giá nó hơi giật là mình sẽ phải stop loss, bởi vì sợ là cái lệnh này nó sẽ không đi đúng theo xu hướng của mình. Nhưng thực tế là sao ạ? Nhưng thực tế là rất nhiều người, chúng ta biết được cái trường hợp là sau khi chúng ta take profit thì giá nó lại tiếp tục đi theo cái chiều mà chúng ta thấy, và sau khi stop loss thì giá hit stop loss thì giá nó lại chạy tiếp, và đáng nhẹ cái lệnh đó chúng ta có lãi để khoảng 100 đô, 200 đô, nhưng thực ra chúng ta thực tế chúng ta chỉ lãi được 5 đô, 7 đô thôi, vì chúng ta quá là lo sợ vào những cái điều nó đang xảy ra trên thị trường, và cái điều đó nó không cần thiết. Và hơn nữa là cái cảm giác đó nó sẽ chi phối những cái công việc và những cái hoạt động khác của bạn. Cái cảm giác mà cầm điện thoại liên tục, bởi vì cái thị trường nó là 24/7, 24/5. Cái cảm giác mà đi làm về rồi vào lệnh xong cứ phải cầm cái điện thoại đó qua đêm qua 12 giờ đến 2 giờ, 3, 4 giờ sáng mà không đi ngủ ấy, thực sự rất là khó chịu. Và cái giấc ngủ nó chập chờn nên nó rất là mệt mỏi và rất là căng thẳng, bởi vì sức khỏe không đảm bảo thì sẽ có một cái tâm lý nó không đảm bảo. Và cái lời khuyên ở đây của mình ấy là bạn vào cái lệnh nào thì bạn hãy đặt một cái mức take profit và stop loss nó phù hợp, và hãy để cái thị trường nó thực hiện cái công việc của nó, và để cái lệnh của bạn thực hiện cái công việc của nó. Chúng ta đừng có can thiệp gì thêm vào những cái đó cả, bởi vì cái việc đó thực sự là nó không cần thiết. Cái việc nó không cần thiết, hãy để thị trường nó làm. Và cái việc mà để điều chỉnh take profit và stop loss sớm ấy, thì nó sẽ không giúp ích gì cho bạn nhiều lắm. Mình nghĩ là như thế. Thì bạn có thể điều chỉnh đó để bạn ăn non một vài lệnh, hoặc bạn take profit sớm một vài lệnh, nhưng mà về lâu về dài thì nó sẽ không đem lại cho bạn một cái kết quả tốt đâu, thực sự là như vậy. Còn chỉ còn 2 cái vấn đề nữa thôi, và mình luôn muốn mọi người phải để ý đến cái việc mà tối ưu hóa lên hệ thống giao dịch của các bạn. Thì một cái hệ thống giao dịch của các bạn tốt sẽ đưa cho các bạn một cái entry tốt, và đó là cái điều mình muốn. Và một cái entry tốt sẽ giúp cho các bạn là thoải mái hơn, bởi vì mình có một cái entry đẹp thì mình sẽ không phải lo lắng là mình sẽ mua ở đỉnh và chúng ta sẽ bán ở đáy. Thì chúng ta sẽ không bao giờ chúng ta phải lo lắng với cái chuyện đấy cả, bởi vì cái entry chúng ta đẹp rồi thì chúng ta có thể hold cái lệnh đó một vài ngày, đúng không ạ? Nâng stop loss lên chúng ta gồng lời, thì thay vì chúng ta mua lệnh chúng ta sẽ phải khấn là phải giá mua lệnh buy thì phải khấn giá nó đi lên, và đặt lệnh sell thì khấn giá nó đi xuống, đúng không ạ? Thì cái phần đấy là cái phần mà cái hệ thống giao dịch tốt nó sẽ giúp cho bạn rất nhiều ở cái điểm đó. Ok. Và cái cuối cùng, nhưng mà nó không phải là cái đơn giản nhất, đó là có một cái việc mà quản lý vốn thật là chặt chẽ. Ở đây mình có một cái ví dụ cho mọi người như này. Ví dụ cái vốn của bạn là 2.000 đô, thì cái việc mà bạn mất 200 đô thì nó sẽ là một vấn đề lớn, tương đương với 10%. Nhưng mà nếu bạn chỉ mất khoảng 20 đô thôi, nó chỉ là 1% thôi, thì cái việc mà bạn mất 20 đô thì nó sẽ làm cho tâm lý bạn thoải mái hơn rất là nhiều. Ở đây mình có một cái ví dụ như này, thì mọi người hãy nhìn vào cái ví dụ này để hiểu rõ hơn. Ở bên trái là cái mức rủi ro cho mỗi lệnh là 2%, và bên phải là mức rủi ro cho mỗi lệnh là 10%, đúng không ạ? Thì nếu mà bạn thua khoảng 19-20 lệnh liên tục đối với mức rủi ro 2%, 19 lệnh
thì bạn sẽ còn khoảng 13-14.000 đô, đúng không ạ? Nhưng mà nếu bạn cái mức thua của bạn là 10% sau 19 lệnh thua liên tục thì bạn sẽ chỉ còn 3.000 đô thôi. 3.000 đô và trên 20.000 đô thì bạn chỉ còn đâu đấy khoảng 15%. Nhưng mà 14.000 đô trên 14.000 đô trên 20.000 đô thì bạn còn phải được khoảng 70-75%, đúng không? Thì đó là một cái khác biệt rất là lớn. Thì bạn có thể xem lại cái video hôm trước của mình về cái quản lý vốn để bạn thấy cái mức mà chúng ta lỗ bao nhiêu và chúng ta cần bao nhiêu chúng ta hồi lại. Ví dụ chúng ta lỗ 50% thì chúng ta sẽ phải đánh gấp đôi, tức là chúng ta phải lãi gấp đôi số tiền hiện có để chúng ta mới về được bờ, đúng không ạ? Nhưng mà chúng ta mất 7, chúng ta còn 70% thì chúng ta chỉ cần khoảng đâu đó khoảng 25-35% thôi chúng ta về được bờ rồi, đúng không ạ? Và cái câu hỏi tiếp theo ở đây các bạn sẽ đặt ra là không khi nào chúng tôi sẽ gặp một cái trường hợp chúng tôi thua 20 cái lệnh liên tục cả, đúng không ạ? Thế giờ mình sẽ đi vào cái ví dụ thực tế nó dễ dàng hơn, dễ thở hơn với mọi người. Đó là chúng ta thua 5 cái lệnh liên tục thì sao? Thì nếu mà ở bên này, ở cột bên trái 5 cái lệnh liên tục mà mỗi lệnh thua 2% thì chúng ta sẽ còn 18.500 đô tầm đó, đúng không ạ? Nhưng mà ở bên này chúng ta thua 5 lệnh liên tục thì chúng ta chỉ còn 13.000 đô thôi, đúng không ạ? 13.000 đô. Xong chúng ta xem tiếp tục điều gì xảy ra. 13.000 đô bên cái cột bên phải, tức là bạn thua 10%, 5 lệnh liên tục thì nó mới bằng là bạn thua 19 lệnh, 20 lệnh liên tục đối với cái phần rủi ro 2% một lệnh, đúng không ạ? Thì rõ ràng mọi người có thể nhận thấy là bên kia chúng tôi có thể thua đến tận 20 lệnh liên tục chúng tôi mới mất từng đấy tiền, trong khi ở bên phải này chúng tôi chỉ thua 5 lệnh thôi chúng tôi mới mất từng đấy tiền. Đó là cái vấn đề mấu chốt khi bạn không quản lý vốn và chúng ta không có một cái phương án dừng lỗ chặt chẽ. Nó đưa ra một cái hậu quả rất là lớn, một cái hậu quả rất là nhiều, mà đến lúc đó để recover mà để hồi phục lại tài khoản của bạn nó sẽ rất là khó, thực sự rất là khó. Đó, thì hôm nay đó là 6 cái nội dung mình muốn chia sẻ cho mọi người. Thì tức là để trở thành một cái pro trader ấy, tức là một người kiếm tiền từ cái thị trường này về lâu về dài, nó sẽ phải trải qua rất là nhiều bước, từ học tập rồi rèn luyện các thứ nọ kia. Nhưng mà cái chính mình vẫn muốn nói với mọi người là chúng ta phải quản lý được cái tâm lý giao dịch của chúng ta rất là tốt, thật là kỷ luật và thật là chắc chắn vào. Chứ còn nếu mà để hô khẩu hiệu và để nói mồm là chúng ta sẽ làm những việc đó nhưng mà thực tế chúng ta không làm được thì nó sẽ rất là khó. Và chúng ta cần phải tích lũy dần những cái vấn đề đó thì chúng ta mới có kết quả tốt được. Thì mình sẽ dừng cái bài học này hôm nay ở đây, nhưng mà mình vẫn hy vọng các bạn sẽ xem lại cái bài học này nhiều lần để chúng ta cảm thấy là khi mà chúng ta vướng vào một cái tình huống nào ở trong đó thì chúng ta có thể thấy là mở cái bài học này ra và chúng ta thể xem là khi mà gặp những tình huống đó thì chúng ta sẽ phải làm gì và chúng ta nên làm gì. Ok không ạ? Thì rất cảm ơn các bạn đã xem cái video ngày hôm nay và hẹn gặp các bạn ở những cái video lần tiếp theo.